Tuy nhiên, khác với Covid-19, Covid-19 lây sang người là tạo ra đại dịch khi bệnh đậu mùa khỉ đã lây sang người rất nhiều lần, nhưng chưa lần nào. Thằng này. Cụ thể, từ năm 1970, người ta đã... Phía trước có camera theo dõi tốc độ. Thật lòng anh yêu dấu vết thương em ghim thật sâu. Thằng này đi bay kìa. Mẹ con chó kia trong vòng rồi. Còn mẹ bộ bị ngu. Còn mẹ chó lợn này. Giờ nó nhưng cách phòng ngừa đơn giản là người dân chỉ cần loại bỏ nơi đẻ trứng của muỗi, không để muỗi sinh sôi nảy nở. Mỗi gia đình nên thường xuyên dành từ 20 đến 30 phút mỗi tuần để kiểm tra ngủ bia che lánh trên cánh đôi ngày có cuộc thương lối tận mặt nào yêu sâu không làm cho ta xa cách nhau. Start recording emergency video. Địt con mẹ mày. Mày nha. Sắp đến biển báo tốc độ giới hạn 80 km/h. Chết. Thế bây giờ cháu học năm 1 rồi đấy, mới lúc nào đẻ đi đẻ ép Xe này Đi ép ông ơi. chiếc xe 34 D 01535 đi ngược chiều rất nguy hiểm để lên cầu Vĩnh Tuy.